tự dưng chả biết nó bị úng nước sao. Tự dưng chả biết nó bị úng nước sao, chú bị chết hết cây. Đây nó bị ngập nước, chết mưa ấy. Nóng này nó phải trồng trồng ở trên gò cao một tí nhỉ. Nhiều nước đây không? Một cỏ sắp hết này đi. Mình hết cỏ cỏ nữa này. Thank you.
Thank you.
Thank you.
đất xuống. Thank you.
All right.
đấy đấy rồi. Lấy cái dài không anh? Cục dài không? Mình gấp lại này. Mình cắt đôi cho đi. Đó, khủng quá. Sao khủng? Đẩy lên quả. Lần này anh cho em treo còn gì nữa. Cái này quả to, cái này nhỉ?
dưới này nhé. Để như vậy. Nước xuống đào kìa. Đây này. Bên đây đi. Đây. Bên này ăn sống nhiều lết dây của nó. Thì em lấy về làm cho anh ăn nhé. Quá nhiều. Còn đất. Thơm ha. Rồi đấy. Anh đã ăn ra rồi chưa? Không. Tí cả cây để xào thịt bò cũng ngon. Tí em lấy cho anh ăn. Không. Thế là còn nhiều hoa nữa. Gà rồi đấy. Có hoa mà. Để em đi xem có hoa ở chỗ khác nữa nhé. Thảo nào nhổ vào cái cây này cứ bị công nhận nó cũng lớn nhanh nhỉ. Hoa thì đủ rồi. Thank you.
này dao đỏ mình mua ở nóng này cứ như kiểu đi lấy củ rong nhỉ. Củ rong phải làm thế này á, em chưa từng lấy củ rong bao giờ. Cái này tí mình lấy rau cấy à? Cấy được chưa? Cấy nhưng mà sợ nắng lắm. Cái này ấy, thì nó cao là ke. Ke đấy tuần là nó bắt dễ vào đất. Bỏ đi. Lá cọ cũng mới rồi. Cái đây, đi mới kết thôi. Đi ra luôn à?
nhá. Cúp người ta to đi. Thấy chưa? Ai bảo dù cúp bé. Chứ ai bảo anh cướp của em.
Gosh. Gosh. Gosh.
Tránh mẹ làm cho, tránh mẹ làm cái phát cho, con phát gạo nhá. Con tìm những ve màu trắng mà có ở bên này có đấy, sắt đấy, sắt đấy, thế nào đấy. Mẹ làm cho nhà tôi. Nhưng mà đừng có tạt lên đấy nhá. Mẹ, con sẽ làm một cái hố. Ui, con mà chị biết. Đi bán đi. Dạ. Ý, con sẽ lấy tất cả đá quý. Viên ngọc đấy. Viên ngọc thảo. Viên ngọc thảo. Đừng có đạp lên của mỡ chứ bông. Dạ. Ôi cái viên này này. Để luôn. Xe luôn đại chát. Đi gạo. Gạo à. Sao gạo đây. Gạo đang hổ ố đây. Ô. Đầy chưa. Sát chưa. Đang sát. Đây rồi. Đi ăn hộp à? Mẹ ăn trước đi. Thôi không làm nữa, đi về rồi, đi đi. Chờ nha, chờ ở đây nha, mẹ đi với nha. Thank you.
Đang đi coi mưa. Hello. Linda. Hello, em bé.